sáng sớm là nghe trống chiêng tưng bừng, từ làng trên xóm dưới đền rang, nào xuồng ghe cho tới mai cài, cùng về đây đi đón cô dâu. Tuy đúng là hai xóm chung một nhà, từ bà Mai cho tới thông gia, dù càng sai cho ấm thêm cái tình này, họ hàng xa cũng quá ra một nhà ta. Ơi làng quê miền Tây, ơi người dân miền Tây, thay chầu buồn cao đưa lối, duyên quê nắng mưa ngọt vui, vườn xanh có em chăm bón, vườn sâu có anh đừng lo. Vô một ly nhà gái nè, thêm một ly nhà trai nè, năm nay mừng duyên đôi lứa, năm sau đó con đầu lòng, nhà ai có anh rể quý, thêm dâu hiền xứng đôi làm sao. Đám cưới miền quê có chi cho rườm rà, này bồn bông mình đem cái thuyền hoa, rập thì cây trái sen lá dừa, một ngày vui gái trai cùng say. Yo! Tôi là dân miền Tây nha, vui thì đâu có say nè, năm bảy ly như vậy thì đâu có gì mà tôi phải ngán. Cứ là nhậu tới sáng, hát là tôi xả láng, ông bà cô chú bác anh chị bạn bè 1 2 3 vô nha. Sáng sớm là nghe trống chiêng tưng bừng, từ làng trên xóm dưới đền rang, nào xuồng ghe cho tới mai cài, cùng về đây đi đón cô dâu. Tuy đúng là hai xóm chung một nhà, từ bà Mai cho tới thông gia, dù càng sai cho ấm thêm cái tình này, họ hàng xa cũng quá ra một nhà ta. Xanh có em chăm bón, buồn sâu có anh đừng lo. Vô một ly nhà gái nè, thêm một ly nhà trai nè, năm nay mừng duyên đôi lứa, năm sau đó con đầu lòng, nhà ai có anh rể quý, thêm dâu hiền xứng đôi làm sao. Đám cưới miền quê có chi cho rườm rà, này bồn bông mình đem cái thuyền hoa, rập thì cây trái sen lá dừa, một ngày vui gái trai cùng say, một ngày vui gái trai cùng say. Đầu năm hoa lá xôn xao nở như đón chào, nhờ anh tiên đoán năm nay duyên nợ thế nào. Phận nghèo chẳng dám ước cao, chỉ cần tình nghĩa với nhau, nếu ai tâm đồng ngỏ lời nằm nên dài lâu. 12 con giáp em đây cầm tinh quý mùi, cầm tay anh đoán năm nay duyên lành đến rồi. Gặp chồng hiền đức dễ thương, tuổi này thì số năm con, muốn cho vương tròn thì anh mai mối mối mai đưa đường. Rồi sau tiền ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi, thế gian ai cười đâu lắm lo cưới cuối năm thêm người. Không nói lại, hôm nay họ nhà trai chúng tôi qua đây để cùng với họ nhà gái tổ chức lễ du quy và đính hôn cho hai cháu, có mang đến 10 mâm, 1 mâm lễ và mâm lộc, 8 mâm quà.
mâm lễ đi rồi để làm lễ, mâm lộc để cho cô dâu, tám mâm quà trước hết là dâng lên cúng bà tổ tiên, sau đó hai họ dùng uống nước để chúc mừng cho hai cháu được bình duyên trăm năm hạnh phúc. Xin ý kiến họ như thế. Đầu năm hoa lá xôn xao nở như đón chào, nhờ anh tiên đoán năm nay duyên nợ thế nào. Phận nghèo trong giá mưa cao, chỉ cần tình nghĩa với nhau, nếu ai tâm đồng ngỏ lời năm nay dài lâu. 12 con giáp em đây cầm tinh quý mùi, cầm tay anh đoán năm nay duyên lành đến rồi. Gặp trời hiền đức dễ thương, tuổi này thì số năm con, muốn cho vòng tròn thì anh mai mối mối mai đưa đường. Giao lưu và trong nước nôi được không? Được. Rồi cháu cứ để đường qua lên đó. Con bưng cái này để lên ngang với mâm chầu. Tháng 3 hôm nay là ngày 3 tháng 10 năm 2022. Con có tự hành lễ du vi, con mong là mọi tên để thánh nhi cùng con bà những người cổ. Chị chắp tay sát. Cháu. Thì chúng ta có ngày hôm nay thì có tổ tiên, có ông bà, có cha mẹ, có ai đó ngày hôm nay lớn tôn đến ngày giờ đã chồng, thì không thể không nhắc đến công ơn của tổ tiên ông bà kể đến ngày hôm nay. Về hai cháu chú ý nghiêm cúi đầu hai được để tưởng nhớ đến ông bà của cô. Vậy mời chú phụ lễ gót chủ nhà gót chứ gót tổ tiên ông chủ nhà đâu rồi, chủ nhà gót rồi. Người lớn rồi giờ chỉ làm dụ cho ông bà hiện tại gót trong này hay gì rồi, lấy cái nhạo đó, nhạo đó, cái nhạo đó, cái nhạo gót lên thêm kính thưa tổ đại họ,
Thì hai cháu đã vừa làm lễ ông bà tổ tiên vừa xong. Thì hai cháu sẽ quay ra phía trước. Rồi chú buổi lễ tắt cho mình nữa. Quý vị, thì hai cháu vừa hành lễ đối với tổ tiên ông bà vừa xong. Thì xin quý vị cho phép hai cháu được ra mắt và để ông bà chủ trì và cháu xin chào chú và xin quý vị chị hai cháu đến gần đây nghiêm cúi đầu chào ông bà hiện tiền nghỉ rồi mời chú phụ lễ bố phụ. Bà cũng cá đi lâu cũng dữ rồi. Cảm ơn gật đầu cúi đầu, cảm ơn ông bà. Kìa pháo hoa từng từng đón dâu, kính chúc cho đôi uyên ương bền lâu, tiếng yêu thương kế duyên câu trầu đắp say lòng ngất người. Ngàn khúc ca trao lời thiết tha, con đừng để phòng của cha mẹ rồi xa cha mẹ nó bây giờ bữa sau chúng ta không có mâm chầu cao mới gì nữa rồi để mâm của con nữa nè. Thưa cậu hai họ thì trước khi cháu cận con về chồng thì cha mẹ của đứa cháu cận con có tặng cho con một món quà nhỏ nhưng mà tình nghĩa lớn thiêng liêng để con đó thì chỉ đây là để tặng cho con về chồng là có 3 chỉ vàng 24 k và 6 chỉ vàng 18 xin chương trình thân phận hai họ xin mời mẹ ruột của cháu cận con theo bà đúng không theo như ta rồi hai bạn rồi con gọi là các mẹ con đau của sợi dây rồi được hai bạn rồi đó hai người con cô dâu để đừng có gì á món quà này của cha mẹ nó tặng cho hai con sao vậy chứ cho con gì đó cũng được rồi trước con nhá rồi hạ hạ thấp xuống kìa rồi nhìn ra trước nhìn trước con rồi hai bạn rồi hai bà cũng ly cái uống luôn cái đứng đây cùng với họ nhà gái tổ chức lễ vui và tân hôn cho hai cháu.
được sự đón tiếp nồng nhiệt, dễ dàng, vui vẻ, tạo mọi điều kiện thuận lợi cho hai bên tổ chức thành công buổi lễ hôm nay. Hỏi nhà trai chúng tôi xin ghi nhận những tình cảm quý báu đó. Trước khi hỏi nhà trai chúng tôi ra về, xin trân trọng kính mời thân tộc hỏi nhà gái cũng như các có mặt ở đây cùng người trên đến tư gia hỏi nhà trai chúng tôi trước hết để chứng kiến cho hai cháu sẽ được cử hành hôn lễ và chúc mừng cho hai cháu sẽ được bình yên trăm năm và hạnh phúc. Sau đó cùng với gia đình hỏi nhà trai chúng tôi dùng một bữa tiệc thân mật và mặn mà hơn. Sau cùng xin kính chúc thân tộc hỏi nhà gái chuẩn bị bước sang năm mới vui vẻ mạnh khỏe, trẻ mãi con già, làm ăn thì tiền vô như nước sông đàn, tiền ra thì mỏi gọt như là càng thêm thêm. Bây giờ chúng tôi xin đoàn gia cháu làm bán đường hai cháu đi luôn, hai bên tổ chức thành công như lễ hôm nay. Đây một đời mình đang có thể đẹp. Cuối đầu. Rồi vậy thôi, khỏi hai cháu luôn. Rồi, hai cháu đi ra, không có thành công. Bây giờ chúng ta con gái miết thương, thương em nàng con gái thì thành đôi má đồng tiền ngây ngô, đôi mắt hiền hiền ngoan ngoan làm anh thương quá ơi nàng là nàng ơi, thương là anh thương em thiệt tình, mai đây mình nên nghĩa vợ chồng ta sẽ cùng về quê hương đám cưới rộn ràng vui hơn. Nàng dâu xinh quá ơi cô dâu hiền có bao chàng đời về, em mới theo anh về, thăm lại miền Tây, thăm dòng Cù Long có ba mẹ đợi mong, có những chuyến đò trên sông, có những cánh đồng chờ lúa chín, có ánh trăng thề, có hai đứa mình cùng hẹn hò đơn duyên. Em là cô dâu thị thành, anh đây là chú rể miệt vườn, hai đứa hẹn thề bên nhau, con cháu đầy đàn. Em ơi, ngày mai đám cưới anh đưa em về mình về miền Tây. Thương là anh thương em thiệt tình, mai đây mình nên nghĩa vợ chồng ta sẽ cùng về quê hương đám cưới rộn ràng vui hơn. Nàng dâu xinh quá ơi cô dâu hiền có bao chàng đời mong, anh đưa em về em mới theo anh về, thăm lại miền Tây thăm dòng Cù Long có ba mẹ đợi mong, có những chuyến đò trên sông, có những cánh đồng chờ lúa chín, có ánh trăng thề, có hai đứa mình cùng hẹn hò đơn duyên. Em là cô dâu thị thành, anh đây là chú rể miệt vườn, hai đứa hẹn thề bên nhau, con cháu đầy đàn. Em ơi, ngày mai đám cưới anh đưa em về mình về miền Tây. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
nhỏ trong trắng nhẹ thương, từng là từng đêm mỗi khi rồi mà đêm sông gần hào vẫn có bút có hàng cây lắm lúc sai trái lạnh cành có đôi trẻ hôm nay sẽ thành viên nợ mời cha mẹ uống rượu chúc mừng đôi trẻ sẽ được thân yêu chồng rồi bây giờ mời hai ông chú hả hai ông chú còn lại vậy hai ông chú đội bạn đó rồi cảm ơn anh chú. Rồi cảm ơn. Xin mời các bạn qua còn ai nữa anh Đức. Rồi tiếp tục đi. Rồi tốt. Thế là con gái ta đi cho hôn nhân đẹp đẹp không biết chưa? Dễ mà. Xin mời ông Xui đẩy lên vậy rồi ra lát chụp với ông Xui ở trong á. Rồi nhận ngủ luôn á. Dạ. Rồi, nhận ngủ. Xin mời ông Xui đi ăn đâu rồi? Rồi hai vị cũng đi hai vị gì đó rồi dạ mời dùng luôn dạ rồi hai cháu cúi đầu cảm nghĩ gì khi mà con cháu mình về đây xin mời mà anh cũng để bên phải là bên mẹ con em cũng như anh luôn như
đương nhiên mà gái mình có cần thôi đó. Như vậy thì cháu cũng còn nở dài trong cái buổi này. Thì sau khi mà cháu về làm dâu ở gia đình thân tộc nhà mình, nếu cháu có cái gì sai xuất mà chưa hiểu thì cũng mong quý vị hỏi nhà trai giúp đỡ và dạy bảo cháu là chúng tôi rất thân và xin chân thành. Bao năm qua cứ sống vô tư, ngày ngô đang vô cuộc đời, giờ thì chờ có anh kề bên, ghé vô nói nghe nè anh bằng lòng thì em bước qua, cứ dắt em đi lòng vòng đường nào tìm về tim anh khó qua. Ngập ngùng thèm thùng làm chi bé ơi, em đừng đi đâu mình ơn, mình đến với nhau đi cuộc tình mình giờ ấm no tự do. Ba má em đã kêu tụi mình vui dính mai tiền tao sẽ lo. Ôi quá tiếc giờ tụi mình lại nhật trên đời. Thành tâm khấn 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 tạ ơn đấng trên đã cho con một cô gái xinh. Vui lên đi vì không có nên lo chi, thế gian bao người giờ đâu mấy khi được tay chân cuộc đời này còn dài mà chưa lấy chồng. Nghe lời em suy nghĩ đi người ơi, xanh xanh trên bầu trời ta hát ca muôn lời. Mắt theo nhanh tờ mò, cho về làm dâu chứ đâu cần gì để mai giàu to.